Ladies and gentlemen of the press, good morning. Welcome you today in this venue at the South Sudan Hotel in Juba. We are here representing intellectuals of Twic East. Those are the Greater Bor community. We greet everybody abroad, those from Jonglei State, particularly from the Bor community who are residing in diaspora, United States of America, Australia, Europe, and Arab Middle East, and East Africa countries here. As well as we don't forget to greet our people in the refugee camp in Uganda, in Kenya, in Ethiopia, and elsewhere where they are residing now. And also we greet them in our home, the Greater Bor area, in Gwalior, in Juba, and any other cities in the Republic of South Sudan. Ladies and gentlemen, this is a continuation of our series of statements to update the public, South Sudan, and our community of the Greater Bor where they are. Today, we are going to also to present our positions as intellectual of Twic is regarding the ongoing disunity within the community and the crisis being attributed to so-called identity crisis, which is not exist. Ladies and gentlemen, I will read out on the behalf of the intellectual the voice of the local, the voice of the indigenous people of Twic East and the Greater Bor. Republic of South Sudan, Jonglei State, position of Twic East intellectual. The title reads, individuals should not be allowed to destroy the unity of Twic East people or that of the Greater Bor people. In a social media function recently, one of the familiar faces fanning a division within the Greater Bor community claimed that they had opted out of the Greater Bor Association because it was an empire and a company that does not work for its stakeholders any longer. While his choice of the word empire is truly outrageous and shocking, it was not surprising. Indeed, it is an inadvertent revelation of his intention as to why he engineered the breakup of the Greater Bor community or union, using the issue of Twic identity as the Twic East identity as a facade to appeal to the sentiment of the unsuspecting Twic East people. Unfortunately, for this self-conceited manipulator, the vast majority of people have now come to understand that what happened in BMC Garden on the 30th of October 2022 was the mother of the all deceptions. The infamous pull-out from the Greater Bor Association was just a political stand based on lies and deception. And of all those lies, one stood out confusedly the claim that the breakup of the Greater Bor Association was first started by leaders from Gog and Atoj, who wrote to President Salva Kiir Mayardit in 2016 and 2017
requesting their own state, excluding Twic, Gol, and Nyarwong. A quick fact-check exercise of that claim would easily reveal that Twic leaders also wrote to His Excellency the President of the Republic, Salva Kiir Mayardit, requesting their own state as well. Both sides at the time requested the breakup of what was then Jonglei state into two. It was not a request from one side so as to warrant a reaction and subsequent withdrawal from Greater Bor Association. Against the backdrop of that origin and falsehood, we are now proven right that the whole promise on which the withdrawal from Greater Bor Association was nested was on a big lie. Another relevant lie made by the chief architect of the Disunity project is that the claim that the Greater Bor Association is a political alliance. Again, this claim does not hold water because Greater Bor Association is not and has never been a political alliance. That is why it does not propel leaders to leadership or ministerial positions. Furthermore, the chief architect of Disunity, as part of his lecture of liars, claimed in the video footage that is doing round now in social media that Greater Bor or Bor, the name itself was an empire. That does not work any longer. That empire is not working any longer. And interestingly, he had the gut to claim that he was one of the architect of the Greater Bor Association as far as back to 2001, 2004. This is again a big lie, as facts checking would reveal. And because this character engrossed in various lies to suit his lustful power, he forgot to remember that upon his release from the prison in June 2014, he made some famous remarks during an occasion at his house held in Juba town that he was above the petty Twic versus Bor divide, and that one of his admirers from Atoj, this Atoj is the sub-clan of the Greater Bor, had given him a rod in the church as a token of recognition of his leadership. A video footage of those remarks is doing rounds nowadays in social media. That was the time he was hypothetically posturing as one of the leaders of Greater Bor from Twic, Kir to Twic Thon. Moreover, in the same video footage, he tried to posture as the prey by asking a rhetorical question. Ask your leaders why they divided you. A reference to his being in prison when the community of Panbor or Bor saw a equitable
along Twic-Bor divide. To be fair to him, he was right, because he did not have a hand in our division at the time. However, as things stand now, he is the chief programmist of the disunity project. In his own words, he says that the Twic people have decided and finished. And to that claim, as Twic is intellectual, we say no. Twic is yet to decide in a broader based consultation conference. It is at that consultative conference that Twic can make its true stand. Now that he has had an opportunistic change of heart, the question that needs to be answered is, if our late presidential aspirant could win over adherents from outside Twic to the point of him being offered a road as an endorsement of his leadership, what then went wrong so quickly that he is now spewing hate towards Greater Bor, hate to his Greater Bor? Why a sudden hate of the name Bor as to be described as an empire? What is in the name? As Shakespeare wrote some 400 years ago, because Shakespeare also in one of his writers or books wrote the title, "What is in a name?" This is the question we are asking as intellectuals. What is in a name Bor? To us, the answer is obvious. Greater Bor does not longer serve his leadership ambition. The presidential hopeful wrongly believed that by rallying the Twic people behind him, he would emerge as the most powerful Twic leader, and having supposedly fragmented the unity of Greater Bor, those who are now at the helm of Greater Bor will fall by the roadside come the next cabinet reshuffle. And once the current revitalized transition government of the national unity, Ajakguong, is dissolved, he will be an obvious choice for a ministerial position. Seats in the upcoming expanded SPLM political bureau are also up for grabs. And in his mind, he will be an obvious choice also, to get into the SPLM political bureau. Once he is in the new cabinet, sitting next to the man he is dying to replace, the new company will have been set up, and we refer to this new company, that is the Greater Bor. This new, or what they call it nowadays, Ajakguong. So if it has been set up, then it will thus be good enough for the new stakeholders, with the new shareholders, not even the much hyped Ajakguong will be longer or head of ever again. Further, still the architect of the destruction of the Greater Bor unity hopes to grab a seat
in the expanded political bureau. This is the kind of disillusions thinking behind the destruction of the unity of the Greater Boer people. However, the thinking, then this thinking will remain what it is, a mere disillusion. For on the expansion of the political bureau, it could be said that while it is an absolute prerogative of the president or the chairman of the SPLM to appoint whoever he wants in his cabinet, the appointment into the political bureau membership or the membership of the expanded political bureau will be subject to many representational considerations. For example, in the current political bureau, Twic East and Ajakguong are already represented because we have there Madam Rebecca and General Paul Manyang. And if the Greater Boer is to win another seat, that seat should go to either Gok or Duk community. Therefore, there is no way a second person from Twic East will get the seat in the political bureau. It is also possible that the seat could be allocated to the Nuer of Jonglei State as a replacement to the late Honorable Molana John Luke Job, as from the Greater Akobo, and also we have the Greater Pibor and the Greater Panjak are not represented. In a nutshell, it is highly likely that those who sow the seed of this division among us will gain nothing from their project, apart from the row that they have created by proclaiming withdrawal from the Greater Boer umbrella. Finally, I want to add my vote to this. Why are we here as intellectuals of the Twic East? We are here calling for the dialogue and coming together. This is number one. Number two, we are here to say the facts. We are here to say the facts. We have no agendas, no hidden agendas, no political interest to gain after this, no, or to use this to gain it, no. But we are here to stabilize the situation in our country, our state, the 3 counties. Why we are here as intellectuals? We are here to aid our old people inside the country and outside the country to help in construction of the dike, which is actually to block the water, so that we claim our land back, so people go back. We are here also requesting that our people who are in displacement, those who are in Equatoria, those who are in the neighboring countries, they should go back home. These are the messages we want to send through this talk or this conference. The second part of why we are here, we call upon, as we said in our statement, the 31 MPs of Greater Boer to come together and look to the issues and what is the way forward. From this conference, I call upon all the members of the National Assembly in Juba and those who are in the Council of the States in Juba to join hands and come together and talk to the 3 leaders of the communities in the 3 counties. Name them Boer South County, Twic East County, Duke County. Again, we are here also as intellectuals to be a voice of reason. We say the facts as they are, nothing to add to this. This is why we are here. We are here also to tell our colleagues and brothers, sisters, the politicians, to come out from the community, not use the community for the
personal purposes, no? Personal gains, no? This is why we are saying, and that is why we concentrate on this statement about some individuals. We are aware and knowing that they are using this context of identity crisis to be political, and they want to politicize all the issues. No, as intellectuals we say no. We must take things, as people say, give unto Caesar, and give unto Lord to Lord. So what belongs to God, give it to God. What belongs to Caesar, give to Caesar. What belongs to community, let to be handled by the community leaders. What belongs to us as politicians, let us handle it as politicians in different political level and political organization we have. We call them parties. That is what we are here, and we will not stop. We will still continue to be a reason of voice, to engage all the parties, the stakeholders, and we make it clear that Greater Bor is not an empire. Nobody owns it. It is belong to everybody. This community is for us, and we are from the community, and we belong to the community. Whereby what brought us here? Spell it out in English for the benefit of other South Sudanese who are also concerned with our situation. And as we give you the same message 2 weeks ago in the same language, today I just want to say a few words in Dinka. Kalau road kau kuan ping bi message ciluel tong aciek acana go junubin kok gila ping. Kalau road no walk acek dawo pe ping junubin yang Japan Borio. We pan Twic. We call it Twic is community in Twic is county of Jonglei State. Kichiroloi what you watch it. Quite a quite a bee. Go with quite when Nimbo Jam, and I will Chiran Targan. Walk away, watch it, way, don't know. But I will well go security. Security and I will Twic took a Ken Kali with our age or at our young pan Sudan, Queen Sudan. Twic out one Duke, Nonganyarwing, Walla to one, a toy could go out to one. For I ran a well. Non che ci bene perché ci dipende che terra. Vuoi bucare io che terra e coi che. Nangit ci manci ci alwel Canada ne chola to do that time. And a former commissioner for the Twic North County. The Twic North County got to find a tree. One of Koi Mupi. Koi Mukduk, Koi Mukbor County. The Longit, Kay Bor South County. Duk County with Twic County at Jonglei State. Now look at the Changday, work at it. Munichoy Gok can work at the team. A thought who work at the team, Twic go work at the team, Yarwing go work at the team. Yeah. Quite a fan book. When I can eat, you know, walk. When I can eat, go walk. Fire will coin you by Jamie Changawan. Ugangi pin cake. I cheer for charity meat. Now, no much of your field. Okay, I will look at about the band of Kajam. Chikoi go count to watch, Kaubele Gamadi. Chitui watch, Kaubele Gamadi. She took watch, go to like a gamati. When our pocket query, could you know be an adult coin? Who go you quay on what you buy far? Can I go well?
ôi coi giảm rồi coi giảm mặt bài cái nó ri này cho cái đó bor pan bor tong đôi đam nào bố cái cho là chia cái đó bor community cho mình chia duy rồi cái đó bor ao kunom chén bài quyền cái tia vô chal thì nó nông cái lâu vào cái giềng ở chol giềng bor qua đây mình luyện ayo cái chuyện cái chuột thì nó nên chuyện cái chuột thì ở trên đây cuốn nó ở trên đây mà nó tar mình tại đang nó mì giảm mà nếu cô là cái tia đó mà nó lôi yên còn ai yêu cái mình tiền cái lôi cái nhị chế này một chút lôi ăn lôi coi đi tao bệnh cái răng bia cái tiếng ở bút tàu cái nghề của anh coi đi cái bè lò chứ bè lò cái ngay cái bài mà đi nó có chút lâu hoài cho cô là cái cô lưới lấy à có giả bó bố cái bên nhụy bố cái giả trên kia chú hoài là sắp kêu ôi nhẹ thì nó nong các qua lời rồi phá này chia của nó đùa nó coi nghe mặt của chứ đùa nó luôn là cái kè cái đàn tục còn nó không coi trên cái kè cái tục cái chia gột ấy bên nhoi của luôn là bé cho tục trong đó điều về mặt ý ngay cho mặt vào cái này vừa được lẹ coi der car bên lưới là car bên leo của nó bị giếng đi đi chơi giếng you của nó bị giếng ấy với pin cái lưới là cái lôi registration cả của nó bị giếng có là này lưới là cái giếng council of elders cái vậy coi đi qua cái giếng mà cho của nó ấy của lưới là cái đó pal cái này pin mát bukan có được trả ra cái giếng chẳng đâu nó mình cái quan nhau cái gabi là cái sự đâu ngoan trò đấy có lần bài chứ to rồi cái gì chứ bay bay có bao nhiêu tem của cậu đó nó là India có coi ra phiêu của nó cứ quay cái chỗ cái nào chích giá mình có giá cho là đủ có kita bài này wo có ai coi đi ra của nó mình cái giếng mà nó vừa căng sờ về để đây nó ngoan Eric agar cái padang cái bor dùng một chút vài thì cái ngoan dùng một chút cái đá cái loại qua đi cái giếng cái que phịch que đến pin nó coi bên nhà chẳng vừa que pin que giếng có bao cái đông có que coi cái kẻ cái cảm con cho mình chơi game phản bor vào đây một tin cái chân cái đi đèn kề nó luyện cái pan đi cho rek Dinka rek cái undi đâu vậy ayo nó ngar giang aken kek undi cho là gar cái gamari gar giang gar aken kek cái chang undi cho padang pa wayo cái requested nai cái nào cũng nó giang nó pan giang riok cô còn còn có tao chụp cái cô còn có duy chúa man còn nó có tiếng bố cái miết việt thế nó có quanh để cô lấy là cái chỉ riêng lôi nó có lối ngay với miệng món để lúc bọc ác cô lấy là cái chỉ riêng lôi quá chỗ cái lôi á cái này là lấy là cái đó còn có coi của bên niệm quê đấy cô vô cái pal cái pin cô rê rồi nó vô giang can sờ về lên cô can sờ về lên chỉ coi chỉ cái kèn cọc lôi weather cả về lên Karachi gạo kuma achi kurbi community valia Karachi gạo kuma ai cái gam parties wo ko jam do woni mten wo ko party cho lên fiala ku Twic e tunye fiala na non ki chi fiala ta ba gam pi chứ mình tao cái nó có cái gam wo cái kwa cái gam yi nga ai cái ken yo ngen ko bil ri nim anh nói cho lên phía là mình chôn nhau cái bữa là treo quê cái coi trồi ấy lại lại cũng đã coi cái lục bút niệm ở chỉ trồi à và này ra lên nó cái đồn cái hiệu của mình quý nó phá đi đủ cái phá đi đủ tại nó cút sinh đồn gì anh quê cái revitalize government này quan chắc là gì ra anh cho cái game dùng em một tên của con được cái tài là này phải có lên party
ai coi miao loyalty kulone loy party ma ai party do gam kuloi pion do ben ku gom tin de man ko war jeli gom ka ke chuột the parties pa SPLM chu ka le wan tre ka un di da go di di ku ka ko bay ka dia na nong ke yo ka ba yo SPLM ke mar SPLM ku ban yen ma SPLM jol ke ma ya ra ban ko ka dia e ban Twic e ban bor county ku ka ban do ku ka ban ko ko ke ku ga ni ye nga lui ke ni yen ku ye nga ye lôi ngõ phải ô con bốc lên ô coi quả đúc cổ phía dưới là con cái bị bài ô quay pin bar đúc cổ tara về đó cô bar như cái jam cô nó cái chuột nó chừng ran nó cao hoài tin abu cái bé bé cô gặp cái cho pin cô you know cũng một cái là truyền chứ mình sẽ để nó cho về chú con cô ấy coi của cho mình nó có cái pin nó coi có cái chỉ tao marwan này akunim cái akunim coi cái rồi đam cái diamond rồi cô cái cái cho là lekin nào lấy lâu hơn pan thì phải lấy cái truy như mình giam một cái truy ra nó cho mình nhau ai cái nó bao nhiêu truy cái nó quen là truy lấy liên truy anh chú ai cũng mà là ngày viên mà về anh chú ai cũng đừng mà bor đủ phải này lên chỉ biết chừng một cái cái là mar pa này riêng chứ mà nhỏ gần cùng chứ mà nhỏ giá cái chiều cùng mình chụp MPs cái chi truy cái quan của nó cái chỉ chừng vô chỉ cho cả bất tục của nó nhồi cái bài pa này truy những cái chẳng có commissioner có ai có quên này gọi là sao là tin nghe mà nhau đi kê của commissioner của MP chắc cái coi mà you know domain cũng có về chuyện là khi nó cũng niệm các session đó cái chứ nó domain thì nó ở trên các cũng mà các coi chứ là mar của cái đấy nó cái lối kê và qua retreat mình chia lên và yêu của lên là cái kênh tổ nó lên tổ có mà nhau giờ bố coi bài nó cái gì lên là tuyên điên chỉ về đây phản bội là lại bình đẳng cái choi bình đẳng nghỉ ra lại coi và bị mà phải tập luyện và bị pi hoàn cha cái quan những cái luyện nó coi cái đồng mà riêng cuốn cái nghỉ sắp phải cái nghỉ của mình nó cái một số liên hệ và bảo vệ cho check it rồi coi quan tàu ăn đấy rồi cái tin cho cái lò đuôn đi loại cái việc quân thì cái road cho mình tè vào đâu vậy cũng đâu có kiểu ấy Iran Bor County Iran Twic County Iran Duk chân cái chỗ kẹt cái lối cái rõ cái đó ảo được tổ rõ cái cũng đâu có cho là vậy nó bài chân cái tuần ayu của cái chân có bộ bè hoàn có bị mi được bị bè loại chân vậy nên ngã cái lối là có bị riêu cái nằm mặt và với nhà những cái cũng đấy cái cắt rồi cái ôi dòng ôi bây giờ dù nó quên trong cháo rồi chén thì nó cái chụp pin một lưỡi nó nghe ấy cho cái quên pan bor cái cho cái quên người ngáo cái cho cái quên ngáo nó ran bữa lưỡi bị quên trong đuôi pe cái quên pan bor và cháu qua pin qua đó con chỉ mì chỉ cái giọt đủ mì cái chảo qua cái giọt cái mì pan bor ra đúng pan bor và quên cái giọt quay có piệt mình cũng pan có chân đạo coi chơi gam bữa lưỡi ở bữa tí rồi có trả bình nhuyễn các cái xe sao cái là quên niệm vốn ở chỗ coi chúng tôi lên party sao đó Lawrence PLM bar IO bar SOA bar OPP coi cái tiếng ai mít cái pan bò rồi cái mít pan Twic qua đó group cái gì nên Twic PLM là một số liền cái một số liền cho mình nghi về nó có con nó SPLM cái con người Chí là khi nó con quỷ người này cái trò con ô của mình cái duy quan cọp đầu cái trò cái nó bor cao tiếng nghìn chia SPLM nghi cái đấy cái trò cái nó đúng cái đấy cái trò cái nó Junubin cọp ai cả kia dùng cái liều ngày vô cái xe chạy cho party để cho bài về bia bảo với giờ những cái cháu coi quần đấy nó lộ
rare ke na way ke ko to juba to whether it's cat yellow logo or a juba long check ko la election ban ko le ki ma pan tree for example ko kan do pan tree ki mi chwer ki chwer ko ga pan ko ga sandoli ko tore NMP ran ba chwer juba to no bina ga ke ban junub sar fakir nga ba chwer lakin aya lel kon ku du ba ra lo loy ku piu bu ka nyai ku bu du bai a chu du bai ko wo jala jam bu ku kursi ke ter bu jala ter fan ti na no kursi da na ti e bor ka ni jor bu jala ti ke ti ko na bu ja be a jam bai ju po lo wo ji jal chu ko lo no na ye gam ke la se chen ke na chi be kai chen ku pie ben be ti no ba nyo loi bu loi ke ngum ya mo ku bu loi ko ke dia pa we ke dia ja ni ja nya we ko yo ku le lo ke ma le ko cái đục à chứ lôi phải chứ cái lối and especially coi điện cái nhà nó quen coi điện cái gọi bút chi bao nhiêu gọi vẫn đèn hoàn cho con cái pion nó đo cái lại coi chứ ở trên đây đến cùng coi vậy cái bút cái rễ trúc cũng biết cái bộ bút cái bút cái ôi pan trúc và với đục với bor county với Twic nòng pion chẳng đo với lệ chụp kệ đèn còn bút lại coi ấy luyện là chỉ coi tin coi ra tờ bên ông trên cái điệp cái ngoan cái coi giảm cái bể no bài tàu bạn chưa được pin cho ấy có lấy này làm được pin nó có đồn rồi trên cô lên chỉ có phải giảm y pan đại trên cô bên nó liền lên bar bị vô có mắt của chân có con bút leo cái nín chỉ mấy mà đi đâu vậy ba mà hoàn vô bị chọn và lùi tin và cái tiêu chỉ tốt pa Iran to ki nyar cheng win tiar bar twen ko bo chen be mar o bo chen mar ko nyar cheng pan bor county pan duk ko pan ti ko bo pan bo le twen bo mar juno be bo ka ju ka duk pa an to ka ten ka mo ka ko no mi association are reminded ater kwa ji wi pal go pel ben ko do ka jien do ko ra lem amera na ben ko ke man wo kan kon ko be cho ben cô coi cái ban cho cái nô cái màn hồ chân đấy, ở phía này có lỗ phò ấy chụp cái có giáo quen à, cái đi này cái đuôi, quay chắc cái lết, cô đò bị tiêu tàu, cô đò này cái bi này lấy chọn, cái này cho quen coi, cái nó cái đò đó cho pin nào, cái nó coi kìa, cái chiếc đàn đò man, cái chiếc đàn ta cái này đàn coi bé là lát rồi cái chiếc coi lẹ, em bà bên, bà chân cái fan luôn bà quan cho mình yêu này cái tàu, cô có bảo hoàn cái tàu, cô có bi mít cô về liền được Yaman, kulel baga jala re ini ibono ilo nyala to ini diet ko ke cengat tiam we chagle at fialam oye an bi jam tong ye chan bi jam na ro ke la tuen ko wo ji jam re ni tong wen ye bai bin yen jam ku jam a lot to lo ko ye wen ke wo ke jam ne tong cái việc bữa bữa tí mình nó tung lên bữa tết đi tung lên những cái view nghe rồi anh ngồi cái giảm về là không một cái giảm một tin giảm chua giảm là rồi cái này đi học nghe cool khi có một cái chọn cũ bữa còn nhụy với coi chụp bên với cool với những cái giảm mua cái ba cái là dimi ba cái là bài khi yêu một cái luyện cũng yêu cái luyện là vô bốc bốc và lấy chú bốc bốc cái các rồi luyện có cái gì ai chỉ luyện khi yêu hôn tục nó vô đi nó có như cái luyện là năng còn bây giờ nếu chừng nó hôn ấy chơi bồi cho bên cái nó bốc nhồi nãy cái nền bây giờ mình cái tiếng cả bằng một cái bài luyện chord bất cần bùi tổ cả mà cái anh là cái chord bất cần bùi tổ cả mà cái chơi rồi kuriam awai rin cái chord kuriam lu ai awai
ukaya ka tinga tena ai ka mari yana lwele tena lwele ka den kicho identity. Identity is connect with the blood. It's connect with the blood relationship, or connect with the blood group, or connect with the native of that particular area, like you call it Nilotics, and then you call it Bantus. This is an identity of which people used to talk about it. It is a blood relationship. And it may go even later on deeply if somebody wants to trace his past. It will be tested through DNA, whereby you can even confirm whereby you can confirm whether you are original real Dinka Boer or you are not the original real Dinka Boer. It's another thing altogether. But kika ban ngot ka ban bentin riam urin awai wo koi wo chang pani choi Boer man jamo ulo wor koi iben dian koi iben mai koi pu ka koi ko ga chi riamat ken koi ko lekin ai ga choi Boer ke choi chang ene wo mari a cheriam meno wo mari ke wo mari e changda chan wo rede tok koi to ga yogorom ne piri jabben yogorom ye ga kara ye ga piet ayo ke grom kene ene choi akunu kuna eriam ke mane le wo kor riam da chan buguru ngi karim ko kun ato won wai ato long Upper Nile, ato long Greater Bargazal, long Upper Nile nga dengi jongule. Ana yene ko korbelwin kada ko pore de jide. Taga yene pigene ka tuya la jall rot la a chiru hay rot yene pige korbi ko jam ni yidu ne ali. A chiru hay rot ku ga ngiku ibene dang mai pi to ko ke yibi kwa ye ko chono mene ke mai lo wo chane a ko ye ko to ke kum yuk ke to wote ne wonte aye ke recognize wa ye ke jato wa ye ko chono rin kin but aye ke ja chono rin no won o mani ngodi ke ye ke ro yu thina chan benga yi de bi ayu e kana chi chwe jare ko e dir nge ke cho bor na ko be wer pin ke wer pin ku ti den dunia de wer pin ana ngi de ko bi ke twi pengen na ruege ka nga nga bu ngol len ne wori ke bi wor ke twi bi nga bu ngol galwe bat ngi a chi ruai bat a chang tok ku chang ke tok ngai ke chol ke jure choi twi bu ko chol ke jure choi bor ku chol ke jure choi jien tena ya ting akobe te di japiet akobe tau ko ni kena raw anan ko jam gulele wo kai wo belo chol bo choi twi wo pe a chi wo ja choi twi a ko wo ji jala jien aga ngo jong le be tau den ke jo jong le jien e kare la de ara ba ko bela to wadi na ya ko le we jien jong le be rin ko twi be ko to no bi ba ga de di ma ko ga ko chi bai bi chi rin ko ne ke be le ga den ko chon pi ko ga de ko chon nyar won ko de ko chon hol ko de ko chon a toy ko ga a bi liu ba ga jien de ne choi jien jong le ye nge jien ke le ma ne wor ko ba be to chi ko won wor chi to de che le ro king ye twi ye kiran che nyai guti man yeme ye twi jor le no ma to wena twi wo chin kun ben li wena twi bu to ya ke choi twi ye ke chok de no gon bu to ke choi gon guti gon ayo ku be te to chan go la ka ke jare di de go la ka ke ata even pi ba gazalin che da nge holle ye ke chok de to wo ko ye twi wo de ngol
o quando dio e chalti in cái chok de lo gon yen gon to duku ade dio e chalti kana ting ai wor to pan thi kuna le jeng jong le ma ka beliu we bija dia jeng jong le ko ke den ke den ake ju we chan chi de ji di na yen ke ba gam mà các bố là giám ấy chi quay cái rồi cái là thiên cái phải cụ luyện cái phải cụ bắt tu cái kem cái phải cái ông cho lấy giám mà khiến cụ luyện là đua cái có chấp phụ có khiến cụ luyện là chào có cái chuyện mà bố cái là giám ấy làm bi giám đấy là thìm mà người làm bi một cái bức quan chụp là chuyện này cái chơi chuyện cụ chuyện là biển cái chan bây giám thì là ready đi đấy ai chơi quay chịu nụ bani junu ba tope o ku junu ba tope wo jure cho jieng ni chen wo jure cho jieng ni riam wo chen ke no koi ko ba ka ga kar ba ke lwel chi ro kuilum nan de go wo che a che wo junu wo che wo akuma tope ku junu ba tope wo juru to new ne pa ni cho junu Sudan ni của quê Gabila tàu kia Gabila tàu nó pa nó junu Sudan ni kum aku mà để nó cho junu tàu bên này nôm en ngaren comrade Salva Kiir mấy á en gai bài chi gai cho nên mọi gì gai cái yết cái lối của cái gai cái aku nôm để en gì này aku nôm để en cho SPLM en thay en tin quyền bí cái bài về thiên, aku nằm cái này cho bên, bên nhá, bên junu bên, kia bên gì vậy, aware thì nó cả bà thao bị coi dứt với cái đấy đi, anh chân là lá cả, anh chân đi cái yêu, cái này đâu, cái vấn chỉ ra luyện thì là one mother team, ấy đủ, but cái cả về luyện one mother team social media giếng ấy on nhà lập bên cái vấn đề luôn lên rầy cứ của nó mình á cái đừng ấy win cái cả cha có khor bang cái giảm và đại cái thing ở social media lên tweet của chơi chơi đấy and you know it that but I can't cái giảm mình tin agar giếng thôi thế này giảm cái chơi agar anh thì để này cái chăn thì và cái chuột để anh cái tuổi anh luồn anh để này chăn thì cái chuột để anh ngò anh khói chả mua chơi cái chơi ngò chơi cái chơi ngò quay giếng ở Padang anh听cái luyện cái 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 này chăm thì này nó bị này bà này chơi cùi đuôn thế kulu kia chơi mai tục anh thi biển tin bờ derin ke wajiran bờ rin ke nhoi chiếu nó quay cái giếng ngô pì mẹ chả nói rin cái yêu kia kurin ke ai chiu cái pì ai chiu cái chiang quả chiu cái ru quả leo cái thuyền và wood ai chia kề kia chơi wood ai chia kề đi vui nó thìn những cái đi này quan chụp thìn dia orang yang tin ban một cái booty nama cuma uncan ni kong luil wanter orang ni kia tu ban ni jom buci giang tu bar gazal chan orang ni kan giang tu bor acherin ubas ke orang ni yam ni yinga yung cái door wanter yam dun enga we nyuat we kwan ni choy kan pur yam dun na rekan rin kuni ada qua rác cái nào đã cuốn cái này cái tiếng yêu ấy thì thì khi uống cái cái này ba cái atau của cái chữ huruf di cái Latin này thì đi được cũng ada cái beluen mà có trả nhụy cái dia của tim cái của chú cái bình của nó phải truyền là tiền anh em một cái chọn coi của khi yêu của luen thì này của nó cũng nằm đầu thì này nó cũng nằm đá này cứ yêu của cho để bố coi nhụy bố coi giảm có đại chia phổ cứ cái khen giảm
cho ai nè cái bây giờ luôn là vợ phò đi mà ý này nhiều chuyện là anh vừa lên one month đấy khi nào thao được khi nào thao được chỉ cứ lo bữa cái shopping cái mà có ôi bữa cái chăm đi cho nên là bị ôi chăm thì để chia cái chia cái rồi pin thì em phò giá là bên cái nữa cái bị one month vừa lên nó ai cái ok cái phải lúc cái lôi cái ai yang bị vừa là pin cái chơi chừng cái phi mà nó ra này nè but in che jam gule len den ke kena mir pyo ki lo nyu ju gule le jan kena ju gule lu ya ai chan wo wo ko e ko e wan ke lo yin ai chu cái jai na le ga che wa da mak ko ki yo ku jai a kin ku mari wo die bu ko kon mari wo die ko e ju re choi tui wo die o ko bu mari cái này giếng ở bên này thủ bà này chơi bùr thung cái gì đừng ngó lên đừng nhát quăng đấy đừng pin đấy đừng ấp pin đấy đừng gong đấy bố cái giá mi cái gì nhỉ chấm đã quá tiếng ai có cổ ra có gì lấy cái thau quan cái yerin nhưng mà quan gia này luôn cái này cái chuyện cái này đâu rin cái chơi union membership aguri na liao to ada mo indor ko ben be chengerin ke jong le wala be chengerin ke pan bor wala be chengerin ke tui wala be chengerin ke on ala kam de ani Israel ke chi le bro ke rai rin ga ke chi ro ke rin dui ke ne ke ko bokene na bir ke ya chon lekin abu to aku no me ya chane membership de aja gam aku num kiri tiero luai tena ga ken pada ada raja tak ni cheng kere da bori wo wa da matki ke cha ke loy ke ina ga lo chol be yen ngaro dom yen aja bela dak me chan ke choy ri tu neng tu le mi la yo tin ke yo bela bu why should I be gay? Because in Rania Kunum. But I just got she will walk where you all go away. What you all be woody? My eating a cheer car, my young. Who are you with you? Even what gear in assumption, even what gear game one board. In assumption, even what gear game one tree. I can yain. But your participation in a bill. I shall make a cheer car, Janet today. Parker. Abu ko ngor ka bu ko jami nya kuna yen ke laban ke ke chikor ma ke yin ro mi ditu a je le wo wo je jan mana jot undi da ya ka undi da dang jame da because ke no mar we ne ke ne ka ba lwen ba wo ko da a chi wa ke ne war wan twen ko chi wa ke ne war da ko wan we nge were ngor ke ber ko je ko ke yo ko le wo ko tung ko ke de wo nyu buka jam cái cái nào pure ajang banyak tui na aku nam tui kiran jai jupa aku ke to jupa aku ke panjen aku ban no koi kiran jai ni nyindi ku ban ka koi ai ga loi no kwe run chi bi chi jam quê luôn với quay kể cái nghi cho cha được thiệt ấy anh em muốn xử lý ở bên của bên corridor người mà na cái cho leadership cái đi ấy vì nên quay lâu cái cho đỏ cái cho cho các anh chị có đi chừng nó cái em hiện địa cầu anh chị có đi chừng em hiện địa cầu ở trên bên cái trời bồ ngor nghe giá cây bị nó trụ quay bên này luôn là cái trên này ô tô trụ bây giờ lấy chừng cái này chip chết cái nó cái về luyện đủ bây giờ này cái cỏ và khi này cỏ bốc một cái luyện qua cái nó quên cái quay một tô tin cái áo đấy cái cái bên culu chứ cái gọi là bên biết bây giờ hiện bên cái này double biết bây giờ hiện bên cái này double cái bè là tí mi, cô bé cô nằm nó bồ bê chón bê gia bém phổ cái chứ nhỉ,
po chu ji chu le do ko wo chi po e ke po ko ke nyu ke ne ko le ko ja din nyu ko ja po de ngen ko ko pa ban nghe po chi to cứ có cái wo ju le chơi bo e ko bi chừng cái wo bu ko ma no ko e ne ko to cái wo e ne ko to cái wo ko cha ne no wo jur piet wo mi ar chừng piet wo mi ar bu ko to wo mi ar be kang loi ka to cái ne e ne were en ka ba le ku le pal ke le we ko e won jam gu le ke cha ko pil mi na ku no mi e che le mà ấy luyện lúc bà giảm thì mình về mùa trên đấy lên ở trên đấy là lật nghe bị để bây giờ cái này vừa rồi nó cả bà luyện unai cái quay lật mà nó cái nhau thì you need to provoke more people more so that more division may take place and might be your vision and cái này vừa giảm cái này chỉ thôi đấy mà nó cái quay lật mà cái này cái chỉ thôi đấy lệ thì nhé ku giảm mà cho lâu na nó phô bên cái này có gọi bút phô cái quân bút đùng cái con bị miu với cái bè lìa yêu miệng nên có giá cái trứng có giá bên ngoài thế cho cái có giá bên đỡ bị chỉ biết cái nó bút trâu cái con lúc cái này cái nó của luyện chưa có bút gọi phô cái chân basis của phô vừa cái này em vừa thì nên cả bên luyện của long cái xe sen cả vẫn chỉ vừa thì luyện vẫn cái jam cái xe sẽ gạt về vốn cái chân này cái chơi community giá trâu về ngoài và vốn cái đua cái rồi thì CIC bây giờ anh lên cái là thế bây giờ thế là lao cái thế rồi chân cái này vậy thế rồi quay biệt đấy lao cái thế rồi quay biệt vừa đấy vừa đấy cả rồi cái này đâu anh lui cái cổ nó cái chơi cổ nó gradable, especially you. Na chi ni ar. Cái ông ấy đâu phải là chả nên buku lui. Ông ấy đâu phải. Bồi buku work lại. Work cái chi cái lại cái ngày là cái trời work chứ coi. Lên ngày kia bên nó phải nó bên nó cùi. Cụ tiêm của democracy. Democracy chiro ben loy wi nga ci wo kunum kena ci wo mai ci ra rogam zaman di bari ci kurbe ci la ñong ne war cin ga di do tin a won bu ga jami ne pa ne choy ne bo ro ben bulo tunke ku wer kene ne wara kedia o wada mat ki aja kegle Joseph ya yatim dengan ler ku jadut Abraham ku ko juji ben to jene de ti a juji a cha ga be lerin we cha ke le wo ngodo la twen ke yoku chon e bu ko nyi yoku chon e bu ko nyi bu wen ka bu ga jami men wo kin jama cha ga wo ku men jamo chin ngi ju luen jam da ben ne ku rian cô nên đi qua nhiều chỗ kia, để là bị giam đây nó bên đến cái anh yêu cái chi biết cái chi thôi để bị ra nó bị luyện lên cô, đến cái ra yêu nó bị chẳng cho nó chuyên là biết, bị ra nó bị luyện, và nó mà nó chỉ là luyện thì, anh sẽ ô kinh như vô địa, những cái ô kinh cái ô chút, luyện cũ là dùng một tiếng như, ô chắc cái lấy, cô này wo be jam bok wen bi ko pe be ga be bing ba da chu le lu na por dai ja ben chi wa ene ko le ku kan ko le la por eto awo ga ta tor kan u ka wo ngodo be geri tong wen ben rodet we ja ga le we we dom ko we tu we du le bo bai là le tông ná này giang quê đuôi lệ quê journalist có bài là lệ cậu lên của cái lò bằng năm gì chỉ đàn phản đền màn phản đẹp cái chỉ đàn màn đền trên cái cuộc này mà nó chỉ hoài xin có giá giảm cái quay quạt còn DMC rồi
كان أربعة هو كتير في عربية كل مزايدات كل مزايدة وأنا يا عربية لوي كتوم دين أيوة كل موتور كل موتور رصني كي جامين ويا مين بنحب السودان أكثر ما يزول أي عاملنا مش لما موتور أي يزول ده أدو ده السودان ده كلام ما سليم السودان ده كان موتور كان يصير موتور كان يجي على السودان الدم فكجوان بي ام سي كلام ده هون وجه نظر وجه personal difference بين كويس وده personal problem with them لكن مش ده توجه اللي هو النظرة قرار شيء يفتح وعنين وقرار كنا جبهة وبريد السجال ويا يوش كولتو وجان بجت قرار بيجي كولتو ساعتين ولا ساعات فجأة كيولو وقتنا دايلوج شو الحوار إني قاعد ندون ناس بحوار إنه يكون في حوار داخل مجتمع جريتا بور 5 أشايخ تويت دوك هول ناروين توج بوغو بيكون يبين بيكون تيجي كذي واحد يمو خلاف في شنو كذا منانغرو يا إذا بيقول هلو كذي كذا كنا يا إذا بقى peacefully بيكون تكتوني كذا يا كذا دي وجه بني وباي جلكو كنا تبى أيوه أنا يقول كنا انسحاب detection up to now كذا كنجا ليه لأنه كذا كنجي بين وبين إذا كنجوا تواتوي كتوغو كتودوك نياورين بيني كايكه متيجا بيدريو كتيجا بيدريا يمو كيكا بيدريا كجنغا يمو لازم بيني بيا convince them because when the idea below كده وان بيجا كون يعملوا كده reaction كان يعمل reaction because كنا بوبي كامار وان تلوي بور وامار تلوي بور أشوف بين بور community and then ada saya koin individual wan ina ngamar bora kena individual check count ben because ana kau liusin ngamar wan tiloi bor fa kia luen no tanzima de timaia o siyasin lazim buru mai tin khali tanzima timaia because when بيجوا مو كمان شيء منتمين للتنظيم لأحزاب سياسية بكون أحسن لأنه لأنه زول منتمي لحزب سياسي بيجي يشاهد أفكار بتاع حزب بتاعه يدار نفسه في المجتمع طبعا منقسم وده اللي حصل في المجتمع حقنا إنه حصل الانقسام والانقسام ده شاهد غياب بتاع مجلس بتاع جين كانسل غايب في الحاصل المشاكل الحاصلة كلها توقعنا إنه مشاكل مجلس الجين كانسل ده يقدر يقول كلمة ولهسي ما في كلام بدل من المجتمع بتاع الجين والشيء ما في بور براه في كل المجتمعات ظل مجتمع مجلس أيام جين كانسل أيام تاع جين ظل صامتا هذه الفترة وهنا ندعو المجلس ده إنه يغير الشغل بتاعه لأنه قضايا زي ده قضايا اجتماعية جين كانسل زمان نتكلم في السياسة قلنا لا جين كانسل جاب قضايا اجتماعية هسه جاء ده مش كده جين كانسل هذا صار المشاكل ده مشاكل جين كانسل خلوا دورهم ومشوا في السياسة حسب دورهم جاء المجتمع ده حصل فيها انشقاقات حصل فيها مشاكل وهم صامتون وقاعدين في واحدين والمشاكل دي كلها قاعد تيجي من جوبا بعدها يصدر يمشي للولايات احنا قاعدين ندعو للحوار لأنه الحوار ده دعوة تاع مثقفين احنا قاعدين هسه احنا مثقفين تاع مجتمع تويك الناس اللي قاعدة هسه حاليا مثقفين تاع مجتمع تويك ما في خيار قدامنا إلا ندعو للحوار والناس اللي قاعدوا في BMC برضه مثقفين ما بنقول الناس اللي برضه ما مثقفين هم مثقفين لكن في حاجات فايتة لهم الحوار ده أساس تاع تمدن أنت قاعد في مدينة المدينة يدار بحوار وفي إنك مشي مع أخوك تديروا بحوار فاحنا بندعو بالحوار انه يعني
المجتمع قاعدين الناس ما مبادرين يعني احنا زينا عملنا مبادره التالي هسي حاليا حتى القاده الماسكين المجتمع التويج ما نارونا له هسي خليهم نمشي يعني يمشي يتكلموا مع المجتمع بتاع توجو ومجتمع بتاع دوك ونياروين هم زاد داخل المجتمع التويج ما نارونا وهنا قاعد ندور صوت الاخر انه يا جماعه القضايا الاجتماعيه ما بتاخذ فيها قرارات ارتجاليه في قرارات مدروسه لا متاثر بها اجيال هنا قرار منتخب هسه حاليا يسبب جيل المجتمع ده في الحوار الفاضي انا قلت انه المجتمع ده ما اسسناه ونحن قاعدين قدامكم من هتا بقول له وين قاعد له وين قاعد ده اجدادنا كيف وركوا زاروا يعملوا المجتمع ده بعدك ورسول ابو هنا جاء دون له اننا لا حسيب من المساكين بو ما مسلمين مش عندنا اجنده ثانيه لا لكن ده حاجه اي حاجه تلقاها من ابوك انت بتحافظ عليه لو ما قدرت تطوره انت بتحافظ عليه ده دين بيقولوا لابوك ده اللي هينا تحافظ على حاجه اللي ابوك اسسه وتجي حاجه ابوك اسسه وتجي تكسره يعني واحد من الناس اللي قاعدين المجتمع ده ابوه كان بارمانشيب بتاع ايه ده كله كويس اذا كان الناس زي كابين ابوه كان بيديرهم كيف انت بتجيزوا المدينه افترض انه ابوه ما مشى مدرسه ما انت مشيت المدينه تلقيت العلم ده بيوريك كيف اننا ندير المشاكل ما في محل ما في مشاكل انا ما بنقول لهم قلت بور ما في مشاكل في مشاكل المشاكل اللي محتاج لها حوار وانا قاعد اشوف انه المشكله دي السياسيين هو المستضعفين حقنا ناس كلهم يقولوا اذا في مشكله انه زي احنا شايفين انه فعلا في زول قاعد في الرئاسه لفتره طويله المشكله الناس ممكن يناقشوا الموضوع ده يضعوا الدستور يضعوا دور زاد انه مثلا المجتمع ده يمسكوه كم فتره 4 سنة 5 سنة رئاسة يكون دورية كل مناطق يتم تمثيله ده قضايا ممكن نحتاج الناس تتكلم فوقه لكن ممكن انت تجي وتشيل الناس ودي محل ما معروف جنب جنبوله زارو في ما قاعد في بور جنبوله هنا ولا جال كنا توقتن وقتن بورتن ما مشي لي محل كجين جنبوله كنا اتوجي جو كل جزء منه ما جزء منه لو اتوجي جو جزء منه جين جنبوله ما انت ما مشي لي محل ايوه اتوجي جو جاي بارت بتاع جنبوله نالو كده على جنبوله ولايه امور كتو كاي امور كتوسين ها ايوه كده شيء مشكله ومشكله بور شيء مشكله بتاع اتوجي جو صراحه نكون واقعيين المشكله the individuals within these all 5 communities مش individual في 5 communities ده هو قاعدين نسربوا لهم الليله يعني مثلا انا بكون في خلاف ما جماعه روك ما يجوم انا ما يبكي كان لو شويه بيرو جماعه روك انا تقول لو جماعه اجوم كان بي خلاص كده مشكله ده كم مشكله individual قاعد مشكله بورتن ناس ما بلا كشر نبر بن community ديرجين بن جا دو ما بنقول قاعد ما في سياسي انه مشاكل قاعد عندنا مشاكل سجال ولا لكن مشاكل بي من بي بي باي ما عندنا مشاكل يا حاج وانا دغ علي ما عندنا مشاكل 2010 انا راجي كوجو مروم دي يعني كنت كبن من راجي يا تو كوجو ين تبن هو كان بيقول اجيب ماي وان مدين كان بيقول لا يا اخي ولا ما يا ما تو ماي وي فاكايو يعني شيء كده يقول قاعد yang DP ko قاعد yang da wala ko jala ke ga yangi tale bandu gunda la bayu le ngo yan tan mai wana we mutene we kili chen we yalla bayu sigini wan tenar mai me ngi yikin kene ke so nan ngi political differences kinga be kede political differences ke be ha jiman wan jati ha ku bae ko bae totde ko ja jing ya yo en man wan jugo ma de sai da ne jugo la wulana jan mai wan ce yikin mama jana ke ke we ma ja ka kuma tian mai ke ko ma ja ma ja ko an ka kuma ka ya kuma gabana ke no shane ba tian mai wan because they are there in my tree no ama ya because wo cha da ke ko an bu bai ba dia so kanun ne lo kanun da ada pala ko ta be sim so le che ta be sim ba we pa nda ke a lo no wo dugu difference ko political difference ko dugu big is community binga ka da haji ko ide binga ka haji ko ide wan ji ting wan ko cha kina te ci bena du experiment and they welcome me anto man kan a member of the experiment I came back again to the party and I was being welcome as then earlier
Because it is very easy. Part below I attack committee because this thing will be difficult. Me, I never will talk about Kuma. Kula ben Kuma yulo mashaka logo wa niko. Kwa hivyo nite bugulo bora sule yal. Fa kia loel ban wete tol. Ya loel no mjama kene. Mjama to. Mjama to. Kaya ke urbai. Wala bo ke wono yai. Kaya ke urbai. Na iko ke kaya ni pi. Bikin gini ko ke ge mo. Nane ranu pio ban. Kile le jamana pio ban wada. Ni wandu hak. Ay menti di bor. Ana hak mo jama mu. Kira bor kili ga hiji bi badri ko Allah bata. La bata kene ti bugam. Kian jamla because difference ga do affect even in politics. Kule jama kule wa bor kirina tigre mo jama tig lakini apenga dole ana toy wana go wana nge ko wa no fursa du ju lo batit bai banda tu mo jama wan tene cha BMC koy lo wan celebration ache koy ko outside I mean get many people outside the bor ka ko ju ya barhanin because we will not get up a bus. Why? Because unity they are good and us. To my unity, mine go, mine kumuzin. Mine kumuzin, Mabu Bakim, Kumazu Shakabekum. Mapu was mine kumuzin, after the Sias out of the school, as all Sias there, Nadia, Lang the Kun Mutamada Kum, Mas Mutamada Tijamino. But after he is my spoken better move. Yan level of a gap, Kulele Yakan, my boy, what will you? Yara wawa ni mishile tunataka kwa nako iko kwa mishile bekita you know lakini watu baka no ni wana nina build le asan mtama bi works ni kwa bi works na take everywhere we go kwa mtama in take everywhere you go yumu ba do yumu mtama kini ba do ko wana mashaka kwa iko kana kwa kiti work na kwa kiti work yelwel na kwa kiti work matu kwa kiti أقول مشاكل كبيرة كوي كأمريكي أقول مشاكل كشباب كوي كأمريكي وجاو بايكين مني لوين لكن كون لا لسه وكان مثلا macam aku luen nazamu nanti nang dor win kau acat enam lau cint miskira pada kau ajar ni pin beli ngai alai ya kalau yogi ni pandu ngai lakin now ayah you know the times are timing are ben kau good physical time kini is not a good time ben bai ben take kau ben kau kena je itu ni cái we ko toy because wan kan jam tong jam because wan we sha dan inu ran kini ram chul wo motor watari an wan to jamar sudani او طلبتها ايه نفوا وان جام من حركه شعبيه دار الخرطوم ودي يا ران بيتي ان جامسي كانوا وان كاي وان بيزي بلندر وشغل كده غلط because انا also I'm also liberator انا كده غلط قالوا لكن غلط ناي kalau tu kini kintu riwo wajiran joj ni kai ka ci ko nge maaf kan tu kirani wo lo ide wajir jon budu mena tin wonje wala sin wi ay ko jamaara ko atem tin wonje wala sin wo ju ko le gune ma kene kai kero ka di hakimen wan garang era ndo ko ci bay be idea ci jama no yer moy dam akin idea de ko ja ben ko je ko wan because of this brilliant idea يطرح مشروع وكيفو كل سوداني نتي جنوبين كبي كي مشروع كده غير يوسين ايا يوشي رانون يا واي بيغام نو يونيتي براي يونيتي تيراي يونيتي يا غام وبشروط وعندك مشكله تاع بشروط كبير علينا يا اخي وبنا يونيتي دكورو دياك بتين يا كبي ناي بلوي كبر كده بلوي ناشي بلوي دانغا بدويل anci hiwar je bingu jo anda dictora ngok anko ba jam sin kini Bor state cause that time I was member of parliament kokos bita gareta Bor the parliament mo honorable ambassador Deng Dao Deng Malek as a chairperson of caucus ben wante ba ke wilayat ben ka agenda
inu yaki wo winang two state Yungule state was matapaya gor ya bor state as matapor so ache bor birin ja bor state ay wo da man تاريخيا نتحمل لو في خطأ في الموضوع ده أننا بنتحمله نحن بنتحمل الخطأ لأنه أنا خطأ تسين so جيل بور يوم بور ويا ويا كيف عندنا نو لأن بتوع هو صراحة كده أنا غير mistake هو مسؤول mistake كده and we can apologize to the world community itself and we can apologize to the Twic and the community kalau itu wahane no bukan nanga bingkero kau yang unina akhwan go gama guru bor ti ay kuci gam wala waka lo mo koy waka lo na sama waka lo akoy ko sa do ha ci ko bulerin aji ben na ma wak akin ne pasan on it and we sign your it because kin a politic le ko ke politic ci ko lo ke social dividend don't have any social differences so as a one of signatory I have to clarify this thing we sit there we are 19 members of parliament plus ko ke dia ka mo bani du ku Gabriel la ke bani won mu Twic ku professor Ajoy masik board county community then they sign after us lakin da kan barnamij da bawa da barlaman wada kan shugul siyasi da kan bas haka shugul siyasi ma kan no view hada bora utani bora fa naji na ja fail one we fail to bring the Gugunang to state kaya yokine to gwana kino bu bal be ni aldana kishir gina ay aya yokine ay che bu bal be ni al fa ana bu kam ko iten wa ke balwele no ya che be koron in the unity of this community is paramount our unity is paramount wa nina wahida ma wahida yani bi rijala da mujtama warisna wa zalimi nan kubar وأنا حكمة أكن كوين لكن أنا حكمة يا جام رود أنا حكمة كنا يمكن كن باي كوما باي بحكمة وأنا من واجي بن وأنا حكمة وأنا كلام يعني حكمة كنا يبى جو شوفا جو توك بكلام فيا يوم بكويتن شكرا جزيلا كبي وكو كاجي بي ين بو كاجي بي كو كيرا تاوي بو كاجي جل anh coi còn biết cái luôn cái đèn biết cái bao nhiêu kuma cái này liệu bao nhiêu kuma ấy nhiều còn những cái nhiều tin các cái tiệt ở trong đèn cái này cái quan trọng cái chỗ bơi à nếu cô lên qua cái jam với cái nó cũng là jam mà chọn với cô lên có quan đầu nó jam parliament MPs quoi cái tiệt giáp của tụi pan bor bên ấy cô lên với ba cái chuyện bulan mungkin ko ba ka chol bu ka jam kini ay ko len ko ko ji pi jame ko la ki wo ben tin ko ko ji pi bu jam e kini e yen bu ko ajuer bu ko nya ajuer e ke bi ko jam blo yede wo do ko yo ko len ya kini ko len ko ji pi ko len yen ti ka tul ti ka kai to ko jale bu pan bor ben tu bu gal wir yo ko len kene e ko bu loy wo yo ko le do ko e bor ju len war yen wonang ki ci jene ku di ku dawan yana 159,000 a Dubai ko e a ko yi to ro ko pani rori 159,000 people are displaced ka ko community da community ke tu duga liutin ko to je liutin ko ko liutin cái điều đó có cái con cái Dubai bữa cái chiang bữa Dubai đi bên Nam tiền cho lôi ấy cũng lấy à coi uốn đường bay alif cái tận đâm của từ rồi automatic của cái bay cái chuyện bài này coi cái đi bài này coi cái tiền rồi coi cứ của cháu còn cái kia lôi lên cái bờ nó cái điều đó cái của bay cả của coi chụp phim qua là lôi ko ana loy BMC wan ko pe ni te jak pen wan jijal pe tier ko wan le jeng ko la ga yumbu ka loy yumbu yung to ko gol hu bula ko tit ko dia bi ru gur kuna ti wong yung rem ke ki lo le yin yung rem ke wong en ke loy ki to tin ke pa ko
wo ji jal wan ji be loy man wan wo ji jal le twi ji jal community pu lo no pa ni twi ka na ngara de ke tu nya de ya kire ba ke ran na nyoak ke ran lit liu ti le gina chu ga man wo jo twi ni ba ke kire ma le bitin de ne chal tin de ne wel tin eto in ke chang de jong le ajak bukir ini ke chen ba to pakir we ga chen nu ya jol man ku ko chen wer bu jang le ba ke ye ka da in jong le we tia we por to cho jong le man cho ji jong le ye ku no tia ada tik so che ka da wa tia mana tu kiri na le belwel in ke chang de atoy mo nya body mo ba gol in ke na to je na ngi nga kwe wen ga na ngi pa tu yi su na ngi le an wen ga nga we ku den be na to yung chỉ cái luyện cái cái nơi chưa quá đã cái quá đã chỉ cái cho lắm thôi mà nó luyện chỉ mà nếu mà đã vô coi cái bài đi cái luyện liền cái luyện coi ta đều vô coi cái gì cái luyện liền ta đều luyện vô coi cái board count thì cái luyện liền cái chuyện luyện nó cái chỉ cái cái chẳng đấy à bút board ấy cha pakir right pakir na luyện pakir lúc cái mà nó cái cho ra nốt các cái tiếc ai đến cái biran kê bukan bukan luyện cái đến cái bukan cha bukan luyện này cái cái gì cái đi lúc phải gì biết bukan chỉ cái này wo bên tin wo coi chỉ phim lên cái luyện chơi gì để nếu có jam nếu có luyện phi amadi phi chỉ mar Bor County amari na le mani nga benyi ko ga ngum quality kuna wo alwe nga benyi phi ka yo ke ti ko tetem mana ko ke ti ko tetem ma kin mat e ko le phi ko na mar achan ba ja jam ki chi kon ma di phi gen won to je benyi phi jongole to bo taw na le bira so ke de ko le na benyi phi to juba ka le ke de ya cái chẳng ra đây đồ núm liền, bên cái chẳng ra đây đồ gol ya, tuy ở trên central command là liu, yo kalau tuy tin bên central command để bukan mat, bukan atuk, dero, yo kalau lihat deng tuy ở trên mat, đến cái orang diocese, dari muri nuwaci, anda cái chỗ tuy diocese, còn cái chỗ Congo diocese, cái wang yu ngô bí ka kero aja kin mat tuy a wo kin mat butuk luel aneng ka to kam ko kin to bu jaman tong tong kituk kin to nang ka tong tong jur golwan bor janang ke jor bor county janang ya to kin gog janang kaman center en ka jiga kan tul man won ngi jol tana tiai pena ngade tana tiai man den ke wa ni ke ko nó work itu atau nó work ang juke acha kalun wangi ke work ko pingen yo ko lutu di le mar ko di le ayumbu wan jiro loy BMC kan achen ka to ka tui wala panyagur or imading wala nyu wala ka ko achirel ke juba ka ko ka achirel ke Nairobi ka achirel ke Nyamazi kwa ci galul ke dubule kwa ci galul ke Australia kwa ci galul ke America kwa ci galul ke Canada kwa ci galul ke Europe adiri galul te yene lul ke data na ke nguri panya gor bu ko lul panya gor bu ko lul wangul le bu ko lul mar ka ke lul ke pi ke lul le lul ko ni pi ko ci ti pi ku yu ko ci to ni yana pa wan ke to awan ke tu ka budir wan me odia ke to tui adile mar tui ke mat ko ke ri ai kul chen ben rai kwan ke bairia e jeng le ya yo kulil wo ban ke ta ke wo chi rai mana chi bu kwen wo mi ke lo bairia wan bairia ya ke ko kwan wo che ban rai wo ban ta wo ngi ke mi ya wo dai yo kulil wo si asi có cái tiền dân cái community dân cái tiền rồi coi lối ba community bác là lối cái đuôn bao nhiêu dân cái tiền cha bao nhiêu nó bao nhiêu community chứ nhiêu cái lối này chậm cái tiền coi chỉ có cái coi mi cái johnny à cái mi rồi
mi ro ker bi pal ke ket pal ke le ko di rana bedeli la dun bedeli la ran ge no bi la dun la ran nya ding la dun la ran manga la dun la war ma nyang ku le ding daw du ka lat ane ke luen ki men bai bungi ini jam mi men bai kuna ino bol balat di pal no mi che men bai kene ke yo ko bu jam ke wo ben wo ko ji pi wo be ke ni ini ka jo bo kuna che ye ne di ku ben ti e ju ko pi ko kwan ju bon ko jam tina do wo ko jam ka ti kene nge ke kar ba jam e jam da no tu ku le jam adil ni jam adil ni atek tok a ci piat ana bi ci cancer e bin de na ci wal cancer de chung atek tok a chan ba bay rai ci be atek tok ba nu no bria ko atek tok ci ko wo jam da no wo ci boru twe wo bi jan maru ni me ko wo twe wo fe ku le wo ci twe wo dia wo bana bo ku be la bo wo twe ci mane wo ko ke bakir wo an mon bakir am ba jan ma le an ci mon bakir an bakir ci atene ku ben jal bu ci may da to so na ja gol atek to ga ci ko ben ca ga yino guden bla to yiriw ci no gol nim to guden ga ci pañ go ben guden jiriw ke kan sa de ceng ina atek to adine nyaay peñi bo ra dit lew ko mi ku ni ceng ku ni bañ lew ko ku tek nga gitwe tek in ka biya bu ni fa nyang wan ki commission nga de ke governor tek in ka bi mo ra ni ko lu ton li ke governor tek in ka bi ra ni ko nga di mo ke lu tiong wan ke governor tek in ka bi ra ni ko antipas nyaw wan ke deputy governor tek in ka biya ke ni deng di ma dan ke governor in ke tek ke a chan ke nge ke da ay le we ko bor e no le ku murle to kan wo ke state le ke ne ku don la yen ka nya ka ting ko bu gam lekin ba ndo juba to nya deng a ke te wo ke ka da jangan ni ko ji ma yar jog a ci le ke ne ke tui le yo ne nya deng le bi mo ngo ka le mo nya to le yo ne nya deng ko ku ci ko ma nyang ci kwai ke ka da ke de ran ja ma kun le a ce ka da akhirnya dia ngok dari we bo la be wo dituk wo mo ko la jala kwai de ga daw a ci kwai ki jana moy tri ga bien ke ngadi liu in ke chang ban ko ci ko kwai to ga under secretaries ko to ke MPs naga ci ko luen ka tek ko naga ci ka tek ke tek ka ka ta luen ja ko luen ke ti ka ki ko kwai ka mi ga ju ñu wan ru ko di wan jubata no ku le ke ba nya yini twe wo twe la be ko ka je gunu fa nyang wona ben inga jata nga mot bena ben ini ka jiran ke duna ke bena ben bulelo ko ge di ha ka na ngi ben we bay bur nga jiran ke long gun banyang bena ben ke te ka na yin ben bay liam ka ji pya ku je ku deng daw ci ben joñ ñu deng jall wala ko ak yin nga bay ndeer bu ke ni nga di loy bay ya lo wetui marke wakin mat we bay marke ko we jugale we ko pimbi ku long tin pi adil mat wo ko ji pi wo ci ba biera pour ta bi ko ñu na la ko ñu mi wo ci wo ben ti wo jam wo da bu lu amari ci amar gam ko wo da ji to ci amara ci amara ji to ku ko kon yo ga la de yi Facebook ni ngo ci bu lu ana ra na ko lu ko bo ci ma da no jam ko ci la Facebook ni wo na nga ko ni wo jam Facebook ata lekin bay ay wel bi ko pin ko ka dia bay ci lu tian ko ci ko lu tian ay wel ko wel a cha ni ne bai chi na no me e ka da wa dia ne ko no ko dia e ko ka dia ke ne ke wa ro ko ji pi wo bu ro be ni jam ku ko ka una mar yo ko ka toy yo ko ka ga yo ko ka tue yo ko ka nyarwe ka yi gal ay ko le we ba ka tuen la dam go wer so ki jam o gal we ku jala pi be la to ku salatin ku di magan do bai ban bor kene ke ko luen ku yera ni ko fo da lo de be lo tin lo ku du ura ku history ci bu pol ko jam history ci ko pat this history abu gri ben na bu yu mi akon ku ke war wang ci ko bu lu ba ca le